phát hiện nhóm thanh niên vào đập phá quán phở ở Nam Định. Một nhóm đối tượng bất ngờ xông vào một quán phở tại Nam Định, dùng hung khí đập phá tài sản khiến người dân hoảng loạn. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.